Hôm nay Kiệt được biết được một bí mật nè cả nhà. Hôm nay Kiệt sẽ biết một bí mật của người đàn ông nè. Hôm nay Kiệt sẽ nói cho chị em nào mà có chồng á, vô đây nghe Kiệt nói nha. Các chị em nào mà để ý ha, mà mình đi về ha, mà mình cầm cái máy điện thoại của chồng lên ha, mà những cái máy của ông chồng nào mà gài mật khẩu ha, là Kiệt chắc chắn 100% là những anh chồng đó là phải có bột nhí ở ngoài. Mấy chị không tin á, mấy chị cứ để ý thử coi. Ủa anh, mấy anh sao mật khẩu gì mà em mở không được, quên đổi mật khẩu rồi hả? Ủa mà nãy em nghe anh nói gì vậy? Ý anh nói là cái máy của mình xài vậy nè, là mình phải gài mật khẩu vô để nhiều khi người ta lộn, người ta biết thì sao. Mà mấy anh em đụng tới chi, mấy anh mật khẩu gì kệ người ta, em đụng tới làm cái gì. Mượn máy không cũng cho nó. Thôi máy người ta mà đụng tới làm cái gì. Làm hiểm quá nha.